Thị trấn Great Falls, Montana, vốn nổi tiếng với sự yên tĩnh, bỗng chốc rúng động bởi sự mất tích bí ẩn của một cậu bé 10 tuổi, Jack Ramsey. Vào một buổi sáng mùa đông lạnh giá năm 1996, Jack, như thường lệ, chào tạm biệt mẹ để đến trường. Nhưng cậu bé không bao giờ đến lớp học như mọi ngày. Hành trình tìm kiếm Jack đã dẫn đến một phát hiện kinh hoàng. David Brown, người hàng xóm thân thiện, thường xuyên chia sẻ những món ăn ngon với mọi người, thực chất lại là một kẻ sát nhân đội lốt người. Ẩn sâu vẻ ngoài bình thường của David là một loạt những bí ẩn rùng rợn, thậm chí còn vượt xa những gì chúng ta từng thấy trong các bộ phim kinh dị. Các bạn đang theo dõi kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án và mình là Tấn Khoa. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá một câu chuyện gây ám ảnh về David Brown, tên sát nhân hàng loạt khét tiếng nhưng đã bị lãng quên. Đừng quên nhấn like, subscribe kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video kỳ bí nào tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã luôn ủng hộ. Nằm trên quốc lộ 87, thị trấn Great Falls, Montana, với dân số khoảng 55.000 người, là điểm dừng chân quen thuộc của các du khách trên hành trình đến những vùng ấm áp hơn hoặc đi về phía Canada. Sáng ngày 6 tháng 2 năm 1996, trong khung cảnh tưởng chừng yên ả, cậu bé Jack Ramsey, 10 tuổi, thức dậy và chuẩn bị đến trường. Không ai ngờ rằng, một kẻ săn mồi với ý đồ đen tối đã ẩn nấp đâu đó, rình rập trên những con phố. 7 giờ 34 phút, Jack rời khỏi nhà trong bộ trang phục quen thuộc, áo khoác jean xanh, quần jean bạc màu và giày thể thao đen. Trên đường đi, cậu bé suýt bị một chiếc xe màu trắng bụi bẩn đâm phải, một chi tiết quan trọng được gia đình sống gần đó chứng kiến. Sau sự việc, Jack rẽ vào một con đường nhỏ dọc theo đường số 6, hướng về phía bắc. Tại đây, một người qua đường nhìn thấy Jack trong trạng thái khóc lóc và lo lắng, đi cùng một người đàn ông cao lớn. Đó cũng là lần cuối cùng cậu bé được nhìn thấy còn sống. Đến 8 giờ 15 phút, tiếng chuông trường vang lên, nhưng Jack vẫn không xuất hiện. Đến 10 giờ sáng, nhà trường gọi điện báo cho Rachel, mẹ của Jack, để thông báo về sự vắng mặt bất thường của cậu bé. Hoảng hốt, Rachel lập tức rời khỏi nhà, đi dọc theo con đường mà Jack vẫn thường đi học, hy vọng tìm được con trai mình. Ban đầu Rachel cố gắng tự tìm kiếm, với niềm hy vọng rằng Jack chỉ bị ngã hoặc mãi chơi đâu đó và quên giờ về. Bà tìm kiếm khắp mọi nơi, từ con đường quen thuộc đến trường, đến cả tiệm pizza mà Jack thường ghé vào những hôm đến muộn. Nhưng tất cả chỉ là vô vọng. Đến 11 giờ sáng, Rachel quyết định báo cảnh sát. Cảnh sát nhanh chóng có mặt tại nhà Rachel Ramsey, ghi nhận thông tin về Jack, một cậu bé ngoan ngoãn, chưa từng gây rắc rối và luôn đúng giờ đến trường. Cuộc tìm kiếm được mở rộng, từ việc hỏi han hàng xóm, lục soát từng ngóc ngách trong khu vườn, đến cả con sông chảy qua thị trấn và công viên gần nhà. Nhưng tất cả những nỗ lực ấy đều đã quá muộn. Jack đã rơi vào tay David Brown, bị giam cầm trong một căn nhà tồi tàn, nơi cậu chờ đợi một số phận bi thảm. David Brown, kẻ bắt cóc Jack, từng bộc lộ những dấu hiệu bất thường ngay từ nhỏ, nhưng chúng lại bị phớt lờ cho đến khi hắn gây ra những tội ác khủng khiếp. 3 năm sau, vào cuối năm 1999, khi tất cả những manh mối về Jack dường như đã nguội lạnh, FBI được điều động đến khám xét nhà của một nghi phạm thường xuyên xuất hiện gần các trường học. Nghi phạm đó không ai khác chính là David Brown. Trong quá trình khám xét căn nhà, cảnh sát phát hiện một lượng lớn phim ảnh trái phép, cùng một danh sách gồm 54 cái tên. Trong đó, một số đã được đánh dấu là đã tử vong. Đặc biệt, một cuốn sổ ghi chép chứa các dòng mã số bí ẩn cũng được tìm thấy. Khi nội dung trong cuốn sổ được giải mã, nó khiến các điều tra viên phải sốc nặng. David đã thú nhận sát hại các nạn nhân và thậm chí còn ghi lại chi tiết những công thức nấu ăn ghê rợn. Tuy nhiên, đây chỉ là phần nổi của tảng băng chìm. Câu chuyện về David Brown còn đen tối hơn rất nhiều. Sinh năm 1957 tại Massachusetts, Nathaniel Benjamin Levi Barjona, với tên khai sinh là David Paul Brown, hắn đã bộc lộ những dấu hiệu bất thường ngay từ nhỏ. Lớn lên trong một gia đình có người cha là cựu chiến binh Thế chiến thứ hai, nghiêm khắc, và người mẹ luôn bao bọc quá mức, David dần trở nên mê tín dị đoan, tin vào ma quỷ và thường xuyên thực hiện các nghi lễ cầu hồn kỳ lạ. Năm 7 tuổi, hắn đã cố gắng làm một bé gái hàng xóm ngạt thở sau khi nghe theo lời xúi giục của một con ma trong trí tưởng tượng của mình. Vẫn chưa rõ hành động đó xảy ra trong một buổi cầu hồn
hay do hắn lẻn vào nhà nạn nhân. Nhưng sự tàn bạo ở một đứa trẻ độ tuổi như vậy đã báo hiệu một tương lai đầy bóng tối. Cũng trong năm đó, David, khi nghe theo những tiếng nói bên trong, đã lẻn vào nhà một bé gái hàng xóm và tiếp tục thực hiện hành vi bạo lực tương tự. May mắn thay, mẹ của nạn nhân đã kịp thời can thiệp và cứu sống cô bé. David được đưa về nhà, nhưng cha mẹ hắn chỉ nhận được lời nhắc nhở từ phía cảnh sát, yêu cầu phải giám sát con chặt chẽ hơn. Không ai nghĩ đến việc đưa David đến gặp bác sĩ tâm lý, một phần do định kiến xã hội nặng nề về sức khỏe tâm thần vào thời điểm đó. 2 năm sau, gia đình David chuyển đến sống gần hồ Webster. Tại đây, David kết bạn với James McDonald. Nhưng tình bạn này nhanh chóng trở thành nỗi ám ảnh kinh hoàng cho James. Một lần nữa, David đã cố gắng tấn công James bằng máy cắt cỏ. Tuy nhiên, đây chỉ là một trong nhiều hành động kỳ quặc và nguy hiểm ngày càng gia tăng của David. Đến năm 15 tuổi, hắn bắt đầu theo dõi hai anh em, Alan và Kevin DuPont, khi đó 9 và 10 tuổi, để lại những lời nhắn đáng ngờ trên vỉa hè trước nhà chúng, dụ dỗ hai đứa trẻ đến nghĩa trang Baker's Grove với lời hứa sẽ cho tiền và một điều đặc biệt. May mắn thay, mẹ của Alan và Kevin đã kịp thời phát hiện ra những lời nhắn và báo cảnh sát. David bị bắt tại nghĩa trang, nhưng động cơ thực sự của hắn khi dụ dỗ hai đứa trẻ đến nơi vắng vẻ không được điều tra kỹ lưỡng, và vụ việc nhanh chóng chìm vào quên lãng. David tiếp tục lớn lên với vẻ ngoài như một thanh niên bình thường, đi học, làm thêm và thậm chí thi được bằng lái xe. Nhưng ẩn sau sự bình thường ấy, những vấn đề tâm lý chưa bao giờ biến mất. Vào ngày 8 tháng 5 năm 1974, Mary, một cô bé 9 tuổi, đang trên đường về nhà sau khi chơi cùng bạn, thì một người đàn ông lái xe đến gần, tự xưng là bạn của bố mẹ cô bé và đề nghị đưa cô bé về. Dù ban đầu Mary còn ngần ngại, nhưng cuối cùng cô bé cũng đồng ý. Tuy nhiên, ngay khi lên xe, Mary nhận ra rằng có điều gì đó không ổn. Người đàn ông đó chính là David Brown, khi ấy mới 17 tuổi. Hắn tăng tốc và khóa chặt cửa xe, lái theo hướng hoàn toàn khác so với đường về nhà Mary. Khi Mary bắt đầu hoảng sợ và chất vấn, David bất ngờ dùng một vật kim loại tấn công cô bé. Tuy nhiên, khi thấy Mary vẫn chưa bất tỉnh, hắn hoảng sợ và đẩy cô bé ra khỏi xe trước khi bỏ trốn. May mắn thoát nạn, Mary đã lập tức báo cảnh sát, nhưng do thiếu bằng chứng, David vẫn nhởn nhơ ngoài vòng pháp luật. Mãi đến 26 năm sau, khi Mary tình cờ xem tin tức về David Brown, lúc này đã bị vạch trần là một kẻ sát nhân hàng loạt, cô mới bàng hoàng nhận ra rằng hắn chính là kẻ đã tấn công mình năm xưa. Lời khai của Mary trở thành bằng chứng quan trọng, không chỉ xác nhận David là một tên tội phạm nguy hiểm, mà còn giúp xác định rằng cô chính là nạn nhân đầu tiên được ghi nhận của hắn. Nhận ra rằng chiêu trò giả làm bạn của gia đình không còn hiệu quả, David nghĩ ra một kế hoạch tinh vi hơn. Hắn mua một bộ đồng phục cảnh sát giả, bao gồm cả hộp đựng súng, nhằm dễ dàng tiếp cận và lừa gạt các nạn nhân nhí. Tháng 3 năm 1975, David bắt đầu thực hiện kế hoạch. Lợi dụng lúc mẹ vắng nhà hoặc đang ngủ trưa, hắn lén lút ra ngoài trong bộ đồng phục cảnh sát giả và lái xe lang thang tìm kiếm con mồi. Richard O'Connor, một cậu bé 8 tuổi, trên đường đi học về, đã trở thành mục tiêu tiếp theo. David dừng xe và nói với Richard rằng cần hỏi cậu một số câu hỏi liên quan đến một vụ án. Với lòng tin tuyệt đối vào cảnh sát, Richard không chút do dự mà lên xe. Nhưng ngay khi vào xe, Richard đã phải đối mặt với nỗi kinh hoàng tột độ. David lái xe đến hồ Webster, một khu vực vắng vẻ. Tại đây, David tấn công và xâm hại cậu bé. Dù cuối cùng hắn đã thả Richard ra, nhưng hành động này đã gieo rắc nỗi sợ hãi tột cùng, để lại cho cậu bé những tổn thương cả về thể xác lẫn tinh thần. Hơn nữa, David cũng nhận ra một sai lầm chết người của mình, không thể để nạn nhân sống sót làm chứng. Vụ tấn công khiến Richard phải nhập viện điều trị trong nhiều ngày, và cậu mang theo nỗi ám ảnh dai dẳng sau khi trở về nhà. Trớ trêu thay, không lâu sau, David lại tìm được việc làm tại một cửa hàng McDonald's ở Webster, chính nơi Richard và gia đình sinh sống. Nhưng lần này, vận may đã không còn đứng về phía David. Richard nhận ra hắn và lập tức báo cảnh sát. David bị bắt, nhưng đã chấp nhận một thỏa thuận nhận tội. Qua đó, hắn chỉ phải nhận án treo và tham gia điều trị tâm lý.
Hắn được trả tự do ngay sau đó và thậm chí còn viết thư cho mẹ của Richard, bày tỏ sự hối lỗi và khẳng định rằng tôn giáo đã giúp hắn cải tà quy chính. Sau vụ việc, David tiếp tục sống một cuộc đời mà thoạt nhìn có vẻ bình thường. Hắn học tập, làm việc bán thời gian, theo đuổi nhiếp ảnh, báo chí và thần học. Nhưng bản chất tàn bạo của hắn chưa bao giờ thay đổi. David tiếp tục cải trang thành cảnh sát, lặp lại những hành vi phạm tội. Và mặc dù một số vụ việc đã được ghi nhận, hắn vẫn thoát khỏi sự trừng phạt bởi chưa có vụ án mạng nào xảy ra. Sự khoan hồng của pháp luật đã vô tình tạo điều kiện cho David tiếp tục lẫn trốn và gây án. Lịch sử phạm tội của David cũng cho thấy nhiều điểm tương đồng với các kẻ sát nhân hàng loạt khác, đặc biệt là liên quan đến những vụ mất tích bí ẩn. Một ví dụ điển hình là vụ mất tích của Janice Pocket, cô bé 7 tuổi, vào năm 1973. Chiếc xe đạp của Janice được tìm thấy trong khu rừng gần nhà David, dấy lên nghi ngờ về sự liên quan của hắn. Vụ mất tích của Janice xảy ra tại Toland, Connecticut, cách nhà David khoảng 40 phút lái xe. Việc chiếc xe đạp được phát hiện gần khu vực nhà hắn càng củng cố nghi vấn. Chỉ một tháng trước khi Mary Payton bị tấn công, vào ngày 4 tháng 7 năm 1974, một cậu bé 8 tuổi tên Lee Francis cũng biến mất trên đường đến trường đua ngựa. Lee thường đánh giày để kiếm tiền và đã ghé vào một quán ăn trước khi mất tích, để lại hộp đồ nghề với lời hứa sẽ quay lại. Chiếc áo phông mà Lee mặc hôm đó in dòng chữ "Hãy thử và bạn sẽ thích", khiến vụ việc trở nên càng thêm ám ảnh. Sau vụ mất tích của Lee Francis, David trở về Webster. Đến năm 1977, hắn lại gây ra một vụ việc nghiêm trọng, dẫn đến việc bị bắt giữ. Vào ngày 24 tháng 9 năm 1977, David, một lần nữa trong bộ đồng phục cảnh sát giả, đã bắt cóc Billy Benoit, 13 tuổi, và Alan Henry Cates, 14 tuổi, khi hai cậu bé đang rời khỏi một rạp chiếu phim. Tin tưởng vào vẻ ngoài đáng tin cậy của một cảnh sát, cả hai ngoan ngoãn lên xe mà không hề nghi ngờ rằng mình đang bước vào một cái bẫy. Trên xe, Billy và Alan còn hồn nhiên bàn tán về lý do bị cảnh sát đưa đi. David lái xe đưa hai cậu bé vào một khu rừng hẻo lánh. Tại đây, hắn ra lệnh cho Billy và Alan xuống xe, sau đó rút dao đe dọa. Trong lời khai sau này, David thú nhận rằng hắn định sát hại Billy vì sợ bị nhận diện. Hắn tấn công dã man cả hai cậu bé, khiến Alan bất tỉnh và Billy suýt ngạt thở. Lợi dụng sơ hở, Alan tỉnh lại và cố gắng chạy thoát, vừa chạy vừa kêu cứu người đi đường. Cảnh sát nhanh chóng bao vây khu vực và bắt giữ David. Billy được tìm thấy trong cốp xe, bị thương nghiêm trọng nhưng may mắn sống sót. Theo lời khuyên của luật sư, David nhận tội. Một chiến thuật giúp hắn tránh được một phiên tòa dài dòng và tạo ấn tượng ăn năn hối lỗi. Kết quả, David bị kết án 18 năm tù giam tại một bệnh viện tâm thần ở Massachusetts. Tuy nhiên, David chỉ phải thụ án 11 năm tù. Ngay trong năm đầu tiên, luật sư của hắn đã nộp đơn xin giảm án, nhưng bị các bác sĩ tại bệnh viện tâm thần phản đối. Trong thời gian ở bệnh viện, David được phép sử dụng máy tính và hắn đã tạo ra nhiều tài liệu liên quan đến các vụ mất tích trẻ em ở Connecticut. Thậm chí còn đưa ra những gợi ý cho các cuộc điều tra. Hành vi kỳ lạ này bị cho là biểu hiện của một kẻ tâm thần hoang tưởng, thích đóng vai thám tử, nhưng lại không được cơ quan chức năng xem xét một cách nghiêm túc. Mãi đến khi David Brown bị vạch trần trên truyền thông với tư cách là một kẻ sát nhân hàng loạt, chế biến nạn nhân thành món ăn, các nhân viên bệnh viện mới nhận ra rằng những tài liệu hắn từng tạo ra có thể liên quan đến các vụ án mất tích thực sự. Tuy nhiên, do hạn chế về công nghệ lưu trữ thời bấy giờ, nhiều tài liệu quan trọng đã bị thất lạc. Trong suốt thời gian thụ án, David thường xuyên gặp bác sĩ tâm lý. Khác với những kẻ phạm tội khác, hắn không hề che giấu những suy nghĩ bệnh hoạn và ham muốn tội lỗi của mình. Khi được hỏi về hành vi bắt cóc hai cậu bé ở Strawberry, David biện minh rằng hắn không nhớ gì cả, đổ lỗi cho một cơn mất trí tạm thời. Lời bào chữa này không những không thuyết phục được các chuyên gia tâm lý, mà còn cho thấy sự nguy hiểm tiềm tàng bên trong con người hắn. Mặc dù các cuộc phỏng vấn đã chỉ ra rằng David có những ý nghĩ bệnh hoạn về bạo lực, hắn vẫn được trả tự do sau 11 năm tù giam. Báo cáo tâm lý trước khi thả tự do đã cảnh báo rằng nguy cơ tái phạm của hắn là rất cao, nhưng cảnh báo này bị phớt lờ. Tháng 7 năm 1991, David được thả, mang theo một cái tên mới, Nathaniel Bahona.
nhằm che giấu quá khứ tội lỗi của mình. Việc đổi tên trong thời kỳ chưa số hóa hồ sơ diễn ra quá dễ dàng, khiến việc theo dõi hắn trở nên khó khăn hơn. Như một điều tất yếu, giữa cái tên mới hay cũ, David vẫn tiếp tục con đường tội ác của mình. Để tiện theo dõi, chúng ta sẽ tiếp tục gọi hắn là David. Không lâu sau khi được trả tự do, vào tháng 8 năm 1991, David lại bắt cóc một cậu bé 7 tuổi. May mắn thay, mẹ của cậu bé đã kịp thời phát hiện và ngăn chặn hành vi của hắn. David bị bắt, nhưng một lần nữa, hắn lại được hưởng sự khoan hồng của pháp luật. Mặc dù các chuyên gia tâm lý đã đề nghị tiếp tục giam giữ hắn, thẩm phán John Comte đã bác bỏ đề nghị này. Thẩm phán Comte chấp thuận lời bào chữa của luật sư, quyết định chuyển David đến Great Falls, Montana, nơi mẹ hắn đang sinh sống. Điều đáng kinh ngạc hơn là nhà tù ở Massachusetts không thông báo cho chính quyền địa phương ở Montana rằng một tội phạm nguy hiểm vừa được thả và chuyển đến khu vực của họ. Sự tắc trách này đã mở đường cho những tội ác kinh hoàng tiếp theo của David tại Montana. Trong 8 năm tiếp theo, David sống ở Great Falls mà không bị phát hiện. Hắn làm các công việc lặt vặt và biến gara ô tô của mình thành nơi thu hút trẻ em bằng cách bán truyện tranh và đồ chơi. Hắn cũng thường xuyên chia sẻ những món ăn do chính mình nấu với hàng xóm. Đằng sau vẻ ngoài thân thiện và hào phóng, những tiếng động lạ và tiếng la hét đôi khi phát ra từ nhà David đã khiến hàng xóm lo lắng. Tuy nhiên, không ai đủ can đảm để tìm hiểu sự thật. David thường xuyên ra khỏi nhà vào ban đêm và trở về lúc sáng sớm. Nhưng hàng xóm cho rằng đó chỉ là chuyện cá nhân của hắn. Mặc dù sống cùng mẹ, David vẫn sở hữu một căn nhà riêng tại địa chỉ 2527 đường 11, được bà Brown để lại. Nhưng bí mật đen tối của hắn không thể mãi mãi bị che giấu. Ngày 13 tháng 12 năm 1999, mọi chuyện vỡ lở. David bị phát hiện đang lảng vảng gần một trường tiểu học, thậm chí còn mặc đồng phục cảnh sát. Hiệu trưởng nhà trường nghi ngờ một người đàn ông to lớn như David, nặng tới 130 kg, không phù hợp với công việc tuần tra, đã báo cảnh sát và yêu cầu khám xét nhà hắn. Bên trong căn nhà tại địa chỉ 2527 đường 11, cảnh sát phát hiện một cảnh tượng kinh hoàng. Hàng tá bức ảnh chụp các cậu bé bị khống chế trên giường David. Một sợi dây thừng treo trên xà nhà bếp. Trong số các cuộn phim được tìm thấy, có ảnh chụp 3 cậu bé trong xóm, lần lượt 5, 8 và 14 tuổi, trong tình trạng không mảnh vải che thân tại nhà David. Cả 3 cậu bé sau đó đã xác nhận rằng bị David hành hạ, nhưng được thả đi sau khi bị đe dọa và ép giữ im lặng. Đáng chú ý hơn, cảnh sát tìm thấy một danh sách gồm 54 cái tên, trong đó một số được ghi chú là Hồ Webster, nơi David từng sống. Danh sách này cho thấy phạm vi tội ác của hắn có thể lớn hơn rất nhiều so với những gì đã được biết. Danh sách 54 cái tên kèm theo địa danh như Arkansas, Colorado, Florida và Canada trong cuốn sổ của David hé lộ phạm vi hoạt động rộng lớn và số lượng nạn nhân tiềm năng đáng sợ của hắn. Việc truy tìm 54 người mất tích trong bối cảnh công nghệ còn hạn chế thời bấy giờ là một thách thức khổng lồ cho cơ quan điều tra. Đặc biệt đáng chú ý, cái tên Zachary Ramsey được đánh dấu đã tử vong. Không chỉ danh sách nạn nhân, cảnh sát còn tìm thấy một cuốn sổ mã ghi lại những công thức nấu ăn rùng rợn. Sau vụ mất tích của Ramsey, David thường xuyên tổ chức tiệc nướng ngoài trời, đãi hàng xóm các món như bánh mì kẹp thịt, mì spaghetti, ớt, bánh thịt và món hầm. Nhiều người nhận xét thịt trong các món ăn này có mùi vị lạ. David biện minh rằng đó là thịt nai do hắn tự săn được. Tuy nhiên, David không hề sở hữu súng săn cũng như giấy phép săn bắn, và cũng không có bằng chứng nào cho thấy hắn từng đi săn. Kiểm tra tài khoản ngân hàng của David, cảnh sát phát hiện một chi tiết bất thường. Trong hơn 10 ngày sau khi Jack Ramsey mất tích, 6 tháng 2 năm 1996, David không hề mua thịt tươi như thói quen thường lệ. Bản báo cáo dài 83 trang đã chỉ ra mối liên hệ giữa David và Zachary Ramsey. Cả hai đều từng tham gia cùng một nhóm tôn giáo tại nhà thờ địa phương. Một người bạn của David tên Etrak xác nhận rằng David thường xuyên nhắc đến Jack, thậm chí còn nói về khả năng cậu bé bị bắt cóc và sát hại. Những chi tiết này cùng với việc David đem một chiếc áo khoác rách và bẩn đi giặt là ngay ngày Jack mất tích, và chiếc xe Toyota Corolla màu trắng bẩn của hắn được nhìn thấy gần hiện trường đều là những dấu hiệu không thể bỏ qua.
Một phát hiện quan trọng hơn đến từ cuộc khám xét gara ô tô của David. Cảnh sát tìm thấy 21 mảnh xương thuộc về các cậu bé từ 8 đến 13 tuổi, nhưng không có mảnh nào trùng khớp với ADN của Jack. Các mảnh xương này có dấu hiệu bị chặt hoặc đập vỡ. Trên dao và rìu trong bếp của David, các chuyên gia pháp y phát hiện một sợi tóc không phải của hắn. Kết quả xét nghiệm ADN cho thấy sợi tóc này thuộc về một người đàn ông da màu. Điều này hé lộ rằng đã có thêm ít nhất một nạn nhân khác bị sát hại và phi tang tại nhà David. Mặc dù các bằng chứng chống lại David ngày càng nhiều, hắn vẫn ngoan cố phủ nhận mọi cáo buộc. Hắn khai rằng những bức ảnh đen của trẻ em mà cảnh sát tìm thấy là hắn mua từ một người lạ và hắn không biết gì về các mảnh xương. Do không tìm thấy thi thể của Jack và thiếu bằng chứng trực tiếp liên kết David với sự mất tích của cậu bé, tòa án chỉ có thể kết tội hắn vì hành vi bắt cóc, tấn công nghiêm trọng và xâm hại 3 cậu bé trong xóm. Dù vậy, Rachel, mẹ của Jack, vẫn tin rằng con trai mình vẫn còn sống. Một gia đình từng liên hệ với Rachel, cung cấp đoạn video quay cảnh một cậu bé trông rất giống Jack trong một lớp học. Thậm chí, cảnh sát trưởng John Cameron cũng tỏ ra tin tưởng vào giả thuyết này sau khi xem đoạn video. Tuy nhiên, kết quả xét nghiệm ADN từ răng của cậu bé trong đoạn video lại không trùng khớp. Rachel tuy thất vọng, vẫn không từ bỏ hy vọng. Bà tin rằng Jack đang sống ở California và yêu cầu xét nghiệm ADN lần thứ 2, nhưng kết quả vẫn là âm tính. Niềm tin mãnh liệt của Rachel đã tạo ra một rào cản lớn trong việc xử lý vụ án. Nếu David bị kết tội sát hại Jack, vụ án sẽ khép lại và Jack chính thức được tuyên bố là đã qua đời. Rachel không thể chấp nhận điều này. Bà viết thư cho công tố viên Brent Light, tố cáo rằng cảnh sát đã gây áp lực, buộc bà từ bỏ hy vọng tìm con và yêu cầu được gặp cậu bé trong đoạn video. Sự phản đối quyết liệt của Rachel đã khiến việc truy tố David gặp nhiều khó khăn. Cuối cùng, hắn chỉ bị kết án 130 năm tù vào năm 2002 vì tội ngược đãi 3 cậu bé trong xóm. Vụ án kéo dài với nhiều tranh cãi pháp lý, phần lớn liên quan đến Rachel, người luôn tin vào sự vô tội của David. Niềm tin mù quáng này vô tình trở thành chỗ dựa tinh thần cho David, giúp hắn tự tin hơn trong việc chối bỏ mọi tội ác. Cho đến cuối đời, David vẫn một mực phủ nhận mọi hành vi tội lỗi, giữ kín bí mật về các vụ mất tích khác và tin rằng với sự ủng hộ của Rachel, hắn sẽ được trả tự do. Ngày 13 tháng 4 năm 2008, chưa đầy 8 năm sau khi bị bắt, David Brown tử vong đột ngột vì một cơn đau tim trong tù, mang theo tất cả những bí mật đen tối xuống mộ. Dù được xác định là kẻ sát nhân hàng loạt, nhưng khi không có lời khai từ hắn, số lượng nạn nhân thực sự vẫn còn là một ẩn số đau lòng. Bao nhiêu người đã vô tình ăn thức ăn do David chế biến, bao nhiêu cậu bé đã trở thành nạn nhân của hắn khi hắn cải trang thành cảnh sát giả, và số phận của những cậu bé trong các bức ảnh kinh hoàng tìm thấy tại nhà hắn ra sao. Tất cả vẫn chìm trong bóng tối. Năm 2011, tòa án chính thức tuyên bố Zachary Ramsey mất tích. Mặc dù mẹ của cậu bé vẫn không từ bỏ hy vọng và tin rằng con trai mình còn sống, bị đưa cho một gia đình khác nuôi dưỡng, bà cũng một mực khẳng định sự vô tội của David Brown. Kết thúc đầy tranh cãi này để lại nhiều câu hỏi day dứt. Liệu David có khai nhận tội ác nếu không có sự ủng hộ mù quáng từ mẹ của Jack, hay hắn sẽ giữ im lặng mãi mãi? Câu chuyện về David Brown là một lời nhắc nhở sâu sắc về sự nguy hiểm của những kẻ săn mồi đội lốt người, về lỗ hổng trong hệ thống pháp luật và về sự mù quáng của niềm tin có thể khiến sự thật bị che mờ. Hy vọng câu chuyện này mang đến cho bạn những suy ngẫm. Nếu yêu thích video, hãy nhấn like, đăng ký kênh và theo dõi Văn Tùng Siêu Kỳ Án để không bỏ lỡ những câu chuyện kỳ bí hàng ngày. Xin chào và hẹn gặp lại!